Xin chào các bạn đã đến với kênh của mình. Chúng ta lại gặp nhau trong năm mới, năm 2022. Và đây là mẫu đầu tiên chúng ta sẽ cùng móc trong năm nay. Mình sẽ hướng dẫn các bạn một chiếc váy cho bé với cổ vuông và họa tiết dứa. Trong phần hướng dẫn này mình có hướng dẫn các bạn tùy theo size của bé, các bạn sẽ móc được rất nhiều những cái sản phẩm theo từng cái size khác nhau. Đây là sản phẩm chúng ta đã hoàn thiện. Hy vọng các bạn sẽ móc được những chiếc váy cho bé thật là vừa ý. Để ủng hộ cho mình, các bạn hãy đăng ký kênh của mình, like, share và subscribe giúp mình. Hãy nhấn vào chuông để nhận được thông báo sớm nhất khi mình ra những clip mới. Cảm ơn các bạn và chúc các bạn thành công. Để tiến hành móc sản phẩm này, trước tiên các bạn cần chuẩn bị cho mình là sợi. Ở đây mình sử dụng sợi fingering. Các bạn sẽ móc hết gần 2 cuộn sợi này. Và kim móc ở đây mình sẽ sử dụng 2 đầu kim. Kim thứ nhất là 1.5 và kim thứ hai là 2.25. Các bạn có thể sử dụng luôn cả kim 2.5. Kéo bấm chỉ, kim khâu len, một ít kim đánh dấu. Và để bắt đầu mình sẽ nói sơ qua một tí xíu về cái cách chúng ta sẽ móc cái sản phẩm này. Đối với chiếc áo này các bạn sẽ móc từ trên cổ. Các bạn sẽ móc từ trên cổ đi xuống. Chúng ta sẽ khởi tạo một hàng bính để móc từ trên cổ này đi xuống. Và sau khi móc được 10 hàng móc, chúng ta sẽ tiến hành chiết nách. Và sau khi chiết nách xong, các bạn sẽ móc thêm cho phần cánh tay này khoảng 3 đến 4 hàng móc. Và móc cho phần thân đi xuống này khoảng từ 5 đến 6 hàng móc nữa. Thì chúng ta sẽ dừng lại hoàn thiện cái phần trên của áo và tiến hành đi xuống phần tùng váy. Đây là một nửa của cái chiếc váy của chúng ta. Thì chiếc váy này chúng ta sẽ cài nút ở phía sau. Chúng ta sẽ cài nút ở phía sau như thế này. Và nếu như các bạn thích nơ thì các bạn sẽ làm thêm một chiếc nơ nữa đính vào đây. Hoặc là các bạn thích dây ribbon thì các bạn sẽ luồn vào đây một dây ribbon rồi thắt cái nơ thêm ở đây cũng được. Thì đây là họa tiết dứa để chúng ta đi xuống cái phần thân dưới. Trong bài hướng dẫn này mình sẽ hướng dẫn cho bé từ 1 đến 2 tuổi. Chúng ta sẽ khởi tạo một dây bính dài 57 cm. Và sau khi chúng ta móc được 10 hàng móc thì chúng ta sẽ tiến hành chiết nách. Sau khi chúng ta chiết nách xong, mình sẽ móc xuống phần thân áo thêm 6 hàng nữa và móc cho cánh tay thêm 3 hàng. Thì 56 cm này các bạn sẽ khởi tạo cho mình 176 mũi bính. Các bạn có thể tùy theo cái tay móc, các bạn có thể móc sẽ chặt tay hơn, sẽ có nhiều cái số mũi hơn, hoặc là lỏng tay hơn thì sẽ có ít cái số mũi hơn. Nhưng tổng cái số mũi ở đây chúng ta phải chia hết cho 4. Thì giải thích cái lý do vì sao chúng ta phải chia hết cho 4. Thì cái thân áo của chúng ta ở đây, chúng ta có thân trước, thân sau và hai bên phần vai. Vì vậy chúng ta phải chia đều cho 4. 176 mũi này chia cho 4 mình được 44 mũi cho mỗi phần thân. Và phần thân trước,
phần hai cánh tay chúng ta chia đều, mỗi bên là 44 mũi, và phần thân sau vì chúng ta phải cài cúc, vì vậy các bạn phải chia cái 44 này ra làm hai, một nửa bên này là 22 và một nửa bên này là 22 mũi. Nếu như các bạn có bé lớn hơn, các bạn cần phải tăng cái size áo thì các bạn sẽ tăng như sau. Thì đây là cái kinh nghiệm cá nhân của mình nha, không có theo một cái quy luật nào cả. Các bạn có thể tùy theo bé ở nhà, tuy là bé có thể là bé 2 đến 3 tuổi nhưng mà bé có cái cân nặng khác nhau thì các bạn sẽ tính theo cái cách khác nhau. Và cái cách của mình hướng dẫn đây là cái cách chung thôi. Các bạn phải dựa vào cái size áo thực tế của bé mà các bạn tính thì nó sẽ dễ hơn rất nhiều. Ở đây nếu như bé từ 2 đến 3 tuổi các bạn sẽ tăng thêm 8 mũi bính nữa cho cái dây bính của mình. Và bé từ 3 đến 5 tuổi thì các bạn sẽ tăng thêm 16 mũi bính. Bé lớn hơn nữa thì các bạn cứ cộng thêm, cứ mỗi lần tăng size như vậy các bạn sẽ tăng thêm là 8 mũi bính cho mình. Ví dụ như ở đây mình tăng size cho bé 3 tuổi thì 176 mũi bính này các bạn sẽ cộng thêm 8, chúng ta có được 184 mũi bính. Và 184 mũi bính này các bạn đem chia cho 4 thì các bạn sẽ có được mỗi phần thân của chúng ta là được 46 mũi. Thân trước 46, hai vai mỗi bên là 46, và cái thân sau các bạn sẽ lấy 46 đó chia ra làm hai, mỗi bên thân sau sẽ có 23 mũi. Rồi chúng ta cùng tiến hành bước vào trong bài. Để bước vào trong bài hướng dẫn này, trước tiên các bạn sẽ sử dụng kim 1.5 giúp mình. Các bạn sẽ tạo cho mình một nút thắt. Sau đó dùng kim 1.5 và móc cho mình 176 mũi bính. Sau khi các bạn móc đủ 176 mũi bính, các bạn sẽ giữ tay ở mũi 176 này và móc thêm lên cho mình 3 mũi bính nữa. Sau đó các bạn vòng sợi qua kim và quay kim đâm trở lại vào cái mũi 176, móc cho mình một mũi kép. Và chúng ta đã có được 2 mũi kép đầu tiên. Một mũi là 3 mũi bính này đại diện cho một mũi kép, và mũi thứ hai là mũi chúng ta vừa móc. Ở đây chúng ta đã có được 2 mũi kép. Các bạn cần phải móc cho mình 22 mũi kép nữa. 22 chân bính còn lại, mỗi chân các bạn sẽ móc cho mình là một mũi kép. Năm, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
và mũi thứ 22. Sau khi các bạn móc xong 22 mũi kép vào 22 chân bính, các bạn sẽ lên cho mình 2 mũi bính ở cái mũi thứ 22 này. Sau đó các bạn vòng sợi qua kim và đâm kim vào ngay chỗ cái chân của mũi 22 đó. Các bạn móc cho mình thêm một mũi kép nữa chung chân. Thì đến đây mình sẽ nói sơ qua một tí xíu về 176 mũi này. 176 mũi này, sau khi các bạn móc xong hàng đầu tiên, chúng ta sẽ bị dư ra 4 mũi móc. Vì chúng ta đang móc ở mỗi điểm này, các bạn sẽ bị dư ra một mũi móc vì chúng ta móc 2 mũi kép chung vào một chân ở đây. Thì cái vấn đề này nó không có gì khó cả. Sau khi các bạn móc xong ở đây nó có dư vài mũi thì chúng ta sẽ tiến hành tháo ngược ra, không sao hết nha. Sau khi móc xong 22 mũi, sau khi các bạn móc xong 22 mũi kép và móc ở đây một cụm, một mũi kép, 2 mũi bính và một mũi kép chung chân, thì tiếp theo chúng ta sẽ móc là 44 mũi kép vào 44 chân tiếp theo. Ở đây chúng ta đã có một mũi kép rồi, các bạn sẽ móc thêm 43 mũi nữa. Đến đây chúng ta đã có được 44 mũi móc. Các bạn cũng sẽ tăng cho mình 2 bính ở mũi thứ 44 này và móc vào ngay chỗ cái chân 44 một mũi kép chung chân. Lại tiếp tục móc thêm 44 mũi kép nữa. Ở đây chúng ta có một mũi rồi, các bạn sẽ móc thêm 43 mũi. Sau khi đã đủ 44 mũi, các bạn lại tiếp tục tăng 2 mũi bính ở mũi thứ 44 này và tiếp tục móc vào ngay chỗ cái chân 44 đó một mũi kép chung chân nữa. Chúng ta đã có được 2 lần 44 mũi. Các bạn sẽ móc thêm một lần 44 mũi nữa. Ở đây chúng ta có 22 mũi xong một cụm, 2 mũi kép chung chân, 2 mũi bính, 44 mũi, 2 mũi kép chung chân và 2 mũi bính ở giữa, 44 mũi, 2 mũi kép chung chân và 2 mũi bính ở giữa. Tiếp tục là 44 mũi và 2 mũi kép chung chân. Thì đây là lần chúng ta móc 44 mũi lần thứ 3. 1 2 3 4 Tiếp tục, sau khi chúng ta đã móc được lần thứ 44 mũi lần thứ 3 thì các bạn sẽ tăng 2 bính ở đây và tiếp tục móc vào chung vào một chân, một mũi kép chung chân nữa, và cuối cùng chúng ta sẽ móc là 22 mũi bính, 22 mũi kép. 1 2 3 4. Sau khi các bạn đã móc đủ rồi thì cái đoạn dây bính thừa này các bạn sẽ bấm bỏ đi. Mình thường hay móc một đoạn dây bính dài hơn cái số bính mà mình cần thiết, để đến khi cần mình sử dụng và không cần nữa thì mình cắt bỏ. Nhiều khi các bạn móc cái đoạn dây bính xong rồi đến khi mà những cái mũi móc cuối cùng này chúng ta bị thiếu một vài mũi, các bạn phải nối sợi hoặc là các bạn phải tháo ra rồi móc lại từ đầu thì nó rất là mất công. Chúng ta chỉ bỏ một cái đoạn sợi ngắn như thế này thì chúng ta sẽ giải quyết được nhiều cái vấn đề của mình hơn. Mình thường hay làm như vậy. Rồi, sau khi đã hoàn thành xong hàng thứ nhất, các bạn sẽ lên cho mình 3 bính. Các bạn sẽ lên cho mình 4 bính,
quay ngược sản phẩm lại. 3 bính đầu tiên sẽ là một mũi kép và một mũi bính thứ tư đó là mũi cho cái họa tiết của chúng ta. Thì ở đây chúng ta sẽ xem như là một kép một bính, và bây giờ chúng ta sẽ bỏ bên dưới một chân và móc vào chân thứ ba một mũi kép, tiếp tục lên một bính và bỏ cái chân thứ tư này đây, móc vào chân thứ năm một mũi kép, tiếp tục lên một bính, bỏ chân thứ sáu móc vào chân thứ bảy một mũi kép, tiếp tục tăng lên một bính, bỏ bên dưới một chân, móc vào chân tiếp theo một kép, tăng lên một bính, bỏ bên dưới một chân, móc vào chân tiếp theo một kép. Đến ngay chỗ cụm V này, các bạn sẽ tăng lên một bính và cũng bỏ bên dưới này một chân. Các bạn móc vào trong lòng này cho mình một kép, 2 bính và một kép chung chân. Như thế này. Tiếp tục tăng lên một bính và bỏ bên dưới một chân, móc vào chân tiếp theo một kép. Tăng lên một bính, bỏ bên dưới một chân, móc vào chân tiếp theo một kép. Cứ như vậy các bạn sẽ móc lần lượt như vậy cho đến hết hàng thứ hai này giúp mình. Và trong quá trình móc nó có thêm một cái vấn đề nữa mà mình cần lưu ý các bạn. Ví dụ như ở đây khi chúng ta móc đến đây thì ngay chỗ cái cụm V này chúng ta phải lọt lòng vào trong này một mũi, thì ở đây nó không còn cái mũi kép nào thừa nữa để chúng ta có thể lên một bính, thì các bạn sẽ bỏ cái mũi bính ở chỗ này, các bạn không tăng bính, các bạn vẫn sẽ móc vào trong này cho mình một kép, một bính và một kép, rồi lại lên một bính và bỏ bên dưới một chân, tiếp tục móc giống như bình thường nha. Vì nếu như các bạn ở đây các bạn tăng thêm một bính nữa rồi mới móc vào trong lọt lòng này thì chúng ta vô tình ở bên phía này nó sẽ bị thừa một mũi. Các bạn cứ móc đúng cái quy luật của nó. Nếu như ở bên dưới có chân để các bạn móc mũi bính và chừa bọc một chân thì các bạn sẽ móc. Còn nếu như ở bên dưới không có mũi bính để các bạn có thể tăng lên một bính và chừa một chân ở bên dưới thì các bạn sẽ móc liền như thế này để đi vào trong cái cụm V nha. Sau khi các bạn móc xong đến cuối cùng của hàng móc thứ hai, các bạn sẽ tăng lên một bính, bỏ bên dưới một chân và móc vào chân cuối cùng này cho mình một mũi kép. Chúng ta kết thúc hàng móc thứ hai ở đây. Các bạn sẽ tăng cho mình 3 mũi bính và quay ngược sản phẩm lại. Chúng ta bước vào hàng móc thứ ba. Hàng móc thứ ba các bạn cũng sẽ móc toàn bộ là những mũi kép cho mình. Trên đầu của mũi kép các bạn cũng sẽ móc một mũi kép, và ở trong lòng của mũi bính các bạn cũng sẽ móc cho mình là một mũi kép. Cứ như vậy các bạn sẽ móc hết hàng thứ ba. Và sau khi các bạn móc xong hàng thứ ba, các bạn cũng sẽ lên hàng thứ tư giống như cái cách chúng ta đã móc ở hàng thứ hai này. Và các bạn sẽ móc cho mình tổng cộng là 10 hàng liên tiếp như vậy. Cứ như thế này. Hàng thứ nhất tất cả là những mũi kép, hàng thứ hai một kép, một bính, một kép, hàng thứ ba tất cả là những mũi kép, hàng thứ tư một bính, một kép, một bính, cứ một kép, một bính, một kép. Cứ như vậy các bạn cách khoảng cứ một hàng toàn bộ là mũi kép thì sẽ có một hàng xen kẽ vào như thế này. Và các bạn sẽ móc tổng cộng cho mình là 10 hàng, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Các bạn sẽ móc tổng cộng là 10 hàng, sau đó các bạn sẽ dừng lại. Mình sẽ tiến hành hướng dẫn cho các bạn cách chúng ta sẽ chiết nách.
Đây là size áo dành cho bé từ 4 đến 5 tuổi. Mình muốn làm đa dạng cái size để cho các bạn dễ hình dung. Thì sau khi các bạn móc xong 10 hàng, chúng ta đã có cái dáng áo nó như thế này. Đây. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chiết nách. Thì để chiết nách, các bạn sẽ đánh dấu cho mình ở 4 cái điểm mà chúng ta đã móc 1 mũi kép, 2 mũi bính và 1 mũi kép chôn chân này. Các bạn đánh dấu vào để cho chúng ta dễ hình dung. Chúng ta có tổng cộng là 10 hàng móc, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 và 10. Bây giờ ở hàng thứ 11 này chúng ta sẽ tiến hành chiết nách. Thì các bạn sẽ móc ở hàng thứ 11, các bạn sẽ móc những cái mũi kép liên tục cho đến ngay chỗ cụm V đầu tiên này. Đến đây. Các bạn cũng sẽ đâm kim vào trong chỗ cái cụm V này. Đồng thời đâm kim vào luôn cả cái cụm V bên phía này. Chúng ta sẽ đâm kim vào cả hai cái cụm V và móc cho mình một mũi kép. Như vậy thì chúng ta đã kết được cái vòng tay riêng ra và cái thân áo riêng ra. Sau đó các bạn sẽ tiếp tục móc. Các bạn sẽ móc những cái mũi kép liên tiếp cho đến kim đánh dấu chỗ này. Đi đến phần kim đánh dấu bên này. Các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái cụm V, cụm một kép, 2 bính và một kép chôn chân này. Các bạn sẽ đâm kim vào đây và đâm kim luôn cả vào cái cụm V bên phía này. Các bạn sẽ gộp hai cụm này lại và móc cho mình một mũi kép vào đây. Rồi, những chân còn lại các bạn cũng móc mỗi chân là một mũi kép cho đến cuối hàng. Đi đến cuối hàng thì chúng ta đã chiết xong cái phần tay áo. Từ đây chúng ta sẽ móc 3 hàng hay 5 hàng thì tùy các bạn. Các bạn sẽ móc từ 3 đến 5 hàng cho nó đi xuống cái phần thân áo. Chúng ta chỉ còn móc phần thân trước và thân sau. Chúng ta không móc hai bên cánh tay. Sau khi móc xong cái phần thân này, chúng ta mới móc tiếp vào cái phần cánh tay. Và theo như hướng dẫn của mình, các bạn sẽ móc thêm cho mình 3 hàng nữa. Một hàng như thế này, một kép, một bính, một kép, một kính bính và một hàng là tất cả là những mũi kép, và tiếp tục là cũng một hàng rỗng như thế này nữa. Các bạn sẽ móc 3 đến 5 hàng tùy theo cái ý thích của các bạn, nhưng cái hàng cuối cùng chúng ta dừng lại phải là cái hàng ô rỗng này nha. Bốn bính, một kép, một bính và một kép.
Cứ như vậy các bạn sẽ móc dài xuống 3 hay 5 hàng đủ với cái chiều dài các bạn mong muốn, thì các bạn sẽ dừng lại ở cái phần chúng ta sẽ tiến hành viền để kết thúc cái phần thân áo. Sau khi mình móc xong xuống phần thân 3 hàng như thế này thì mình sẽ dừng lại. Bây giờ mình sẽ tiến hành viền ở trên đây. Thì các bạn nhìn thấy rõ ràng là chúng ta sau khi các bạn móc xong thì ở cái đoạn này nó có một cái khe hở như thế này. Vì vậy ở bên này mình sẽ tiến hành mình viền những cái mũi đơn. Các bạn nếu như muốn nó kín, nó nằm chồng lên nhau như thế này thì các bạn sẽ viền ở bên này là 4 mũi đơn, 4 hàng đơn. Còn nếu như các bạn muốn nó hở ra một tí như thế này, đây là cái mẫu mà mình móc nó hở ra một tí. Đây nha. Thì các bạn sẽ viền ở bên này là 2 hàng đơn và bên này sẽ là 4 đến 6 hàng đơn. Thì một bên sẽ nhiều mũi hơn và một bên sẽ ít hơn. Ở đây mình sẽ viền bên này mình sẽ viền là 4 hàng và bên này mình sẽ viền là 2 hàng. Các bạn nhớ là phải dừng lại ở cái hàng này nha. Sau đó các bạn sẽ lên cho mình một bính và quay sản phẩm của chúng ta lại. Các bạn bắt đầu viền. Chân đầu tiên các bạn móc cho mình một mũi đơn. Trong chân kép này các bạn móc cho mình là 2 mũi đơn. Trên đầu của mũi tiếp theo một mũi đơn là 4 mũi. Ở đây các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi. Cứ trong cái dây rỗng các bạn sẽ móc cho mình là 2 mũi đơn, và ở trên cái chân này các bạn sẽ móc cho mình một mũi nữa là 3. Cứ như vậy các bạn sẽ móc cho mình. Các bạn sẽ viền hết một hàng đơn đến đây, sau đó quay ngược sản phẩm lại và tiếp tục viền thêm một hàng nữa. Sau khi móc xong hàng đơn cuối cùng, các bạn sẽ lên một bính và quay ngược sản phẩm lại. Các bạn sẽ tiếp tục móc cho mình một hàng đơn nữa. Sau khi các bạn viền xong 2 hàng đơn như thế này thì các bạn sẽ lên cho mình ở đây là 3 mũi bính, 1 2 3, và các bạn sẽ móc cho mình một hàng tất cả là những mũi kép cho đến khi qua đến bên này. Sau khi các bạn móc đến đây thì các bạn cũng sẽ lên cho mình một bính và tiếp tục các bạn sẽ móc cái hàng viền ở đây. Cứ trong dây rỗng là các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn, và ở trên cái đầu của mũi móc các bạn móc một mũi nữa là 3 mũi đơn. Cứ như vậy các bạn sẽ móc cho mình, các bạn sẽ viền cho mình liên tiếp là 4 hàng như thế này. Sau khi các bạn móc xong 4 hàng móc thì kim của chúng ta nó đang nằm ở bên dưới này. Các bạn sẽ lên cho mình một bính và các bạn sẽ tiến hành móc cho mình ở một nửa mũi của mặt trước thôi nha. Các bạn sẽ móc cho mình tất cả là những mũi đơn nhưng chỉ móc một nửa của mặt trước. Các bạn xem kỹ nha, mũi móc của chúng ta nó có 2 mặt,
một cái mặt trước nó nằm ở ngay chỗ ngón cái của mình và cái mặt sau nó sẽ nằm ở ngón giữa của mình, thì các bạn chỉ đâm kim vào một nửa mặt trước ở bên ngón cái và các bạn tiến hành móc. Các bạn sẽ móc cho mình toàn bộ là những mũi đơn cho một nửa mũi mặt trước. Như thế này thì cái cạnh mặt sau này nó vẫn còn nằm ở đây. Lát nữa chúng ta sẽ tiếp tục móc vào cái cạnh sau này. Đi đến cuối cùng của cái hàng viền một nửa chân trước của cái mũi đơn. Đây là mũi móc cuối cùng của chúng ta. Các bạn sẽ đâm kim vào đây, móc cho mình một mũi dời, sau đó các bạn sẽ lên cho mình 2 bính và chúng ta sẽ tiến hành móc vào ở bên mặt trong này. Đầu tiên các bạn sẽ móc cho mình một mũi kép, sau đó các bạn bỏ 2 chân, móc vào chân thứ ba cho mình một cụm gồm có một mũi kép, 2 mũi bính và một mũi kép chung chân. Tiếp tục các bạn sẽ bỏ 2 chân, móc vào chân thứ ba cho mình cụm một kép, 2 bính, một kép chung chân. Tiếp tục bỏ bên dưới 2 bính, móc vào chân bính thứ ba, móc vào chân thứ ba một kép, 2 bính và một kép chung chân. Tiếp tục bỏ bên dưới 2 chân, móc vào chân thứ ba. Cứ lần lượt như vậy các bạn sẽ móc hết cái phần viền ở mặt trong này giúp mình. Đi đến hàng cuối cùng ở đây. Chúng ta còn 2 chân, các bạn sẽ móc luôn cả 2 chân này. Thì chúng ta có 2 phần rõ rệt. Ở cái phần mũi đơn này lát nữa chúng ta sẽ tiếp tục móc vào đây để đi xuống cái phần tùng váy, và ở đây chúng ta sẽ tiến hành viền. Chúng ta sẽ tiến hành viền thêm một hàng nữa để kết thúc cái phần viền ở dưới thân áo này. Các bạn sẽ lên cho mình một bính, sau đó quay ngược sản phẩm lại. Chân đầu tiên là một mũi đơn, chân tiếp theo là một mũi đơn, và cái chân ngay chỗ cụm V đầu tiên này, trên đầu của mũi kép các bạn cũng sẽ móc cho mình là một mũi đơn. Chúng ta có 3 mũi đơn liên tiếp. Sau đó các bạn sẽ bỏ cái dây bính ở trong lòng của cái chữ V này, chúng ta sẽ bỏ. Các bạn sẽ đâm kim lên trên đầu của cái chữ V như thế này, móc cho mình một mũi kép, 3 mũi bính, sau đó vòng xuống chân bính thứ nhất, móc một mũi dời, chúng ta tạo cái bông dâu như thế này. Sau đó tiếp tục vòng sợi qua kim, đâm kim xuống ngay chỗ cái chân đó luôn, móc thêm một mũi kép nữa và lên 3 bính, vòng trở lại mũi bính thứ nhất, tạo bông dâu thứ hai. Tiếp tục đâm kim vào ngay chỗ cái chân đó, móc thêm cho mình một mũi kép nữa. Chúng ta sẽ có 3 mũi kép xen kẽ là 2 mũi bông dâu cho một cái chân của cái chữ V này. Sau đó các bạn sẽ bỏ cái cụm V này đi, móc vào cái chân tiếp theo của cái chữ V này một mũi đơn. Tiếp theo các bạn sẽ bỏ chân V đầu tiên, móc vào chân V thứ hai, một cụm tương tự gồm có một mũi kép, một mũi bông dâu, một mũi kép, một mũi bông dâu và một mũi kép. Sau khi móc được 3 mũi kép xen kẽ là 2 mũi bông dâu như thế này, các bạn sẽ bỏ cái chân của cái chữ V đầu tiên, móc vào cái chân chữ V thứ hai này một mũi đơn. Tiếp tục các bạn cũng sẽ bỏ cái chân V đầu tiên, móc vào chân V thứ hai này một cụm 3 mũi kép, 2 mũi bông dâu xen kẽ vào nhau.
Tiếp tục bỏ chân V đầu tiên chúng ta nhìn thấy, móc vào chân V thứ hai. Mình thiếu một mũi, mình dư một mũi bông dâu. Bỏ chân chữ V đầu tiên, móc vào chân chữ V thứ hai một mũi đơn. Cứ như vậy các bạn sẽ viền hết cho đến cuối bên này. Sau khi các bạn móc đến cuối hàng này thì ở đây chúng ta còn một mũi, các bạn sẽ móc một mũi đơn ở đây. Và sau đó các bạn sẽ tiếp tục lên cho mình một bính và các bạn móc cho cái mũi móc của chúng ta nó lên trên này. Một mũi đơn, hai mũi đơn, ba mũi đơn, 4 mũi đơn, 5 mũi đơn. Sau khi các bạn móc 5 mũi đơn ở đây, các bạn sẽ tạo cho mình 7 mũi bính. Bỏ một chân đơn bên dưới, móc vào chân đơn tiếp theo một mũi đơn. Hai mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn. 5 mũi đơn, 6, 7, 8, 9, 10. Các bạn sẽ móc 10 mũi đơn, sau đó tiếp tục lên 7 mũi bính. Bỏ bên dưới một chân, móc vào chân tiếp theo cho mình một mũi đơn và tiếp tục móc 10 mũi đơn. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10 mũi đơn. Sau đó các bạn sẽ lên cho mình 7 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bỏ bên dưới một chân, móc vào chân tiếp theo cho mình một mũi đơn. Tiếp tục 2 mũi, 3 mũi, 4 mũi, 5, 6, 7, 8, 9 và 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bính. Bỏ bên dưới một chân, móc vào chân tiếp theo một đơn, 2 đơn, 3 đơn và mũi đơn cuối cùng ở đây. Sau khi móc xong mũi đơn cuối cùng ở đây, các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái chân đơn đó, móc thêm cho mình một mũi nữa. Chúng ta có 2 mũi đơn chung chân. Tiếp theo các bạn sẽ viền ở cổ. Đây là phần cổ áo. Các bạn sẽ viền cho mình tất cả là mũi đơn, cứ mỗi chân là một mũi đơn. Các bạn sẽ viền hết toàn bộ là mũi đơn cho mình. Và đi đến chỗ góc này, các bạn sẽ đi đến chỗ góc này, mình sẽ hướng dẫn sơ qua một tí về cái chỗ góc này. Đây là ngay chỗ cái mũi góc, các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi này chung vào một chân. Chỉ cái chỗ góc này thôi nha. Thì các bạn sẽ có 4 cạnh góc này, thì 4 cạnh góc này các bạn sẽ móc 4 mũi, 2 mũi đơn chung chân như thế này. Còn những cái chân còn lại các bạn cứ móc bình thường cho mình, mỗi chân là một mũi. Cứ như vậy các bạn sẽ móc hết cho mình.
Và sau khi mình viền xong hàng đơn đầu tiên cho cái phần cổ áo thì chiếc áo của chúng ta nó đã có cái hình dáng như thế này. Nếu như các bạn không thích cái kiểu cổ rộng như thế này thì các bạn sẽ viền thêm 3 đến 4 hàng mũi đơn như vậy nữa. Và cứ mỗi khi đi đến cái góc này các bạn vẫn cứ móc cho mình là 2 mũi đơn chung chân thì cái cổ áo của chúng ta nó sẽ thon gọn lại, nó sẽ ôm sát vào nhau. Đây là cái kiểu cổ áo nó ôm vào, và đây là kiểu cổ áo ban đầu của chúng ta, nó sẽ hơi rộng ra như thế này. Thì khi các bạn không thích cái kiểu ôm rộng dư ra như thế này thì các bạn sẽ móc thêm cho mình khoảng 3 hàng mũi đơn nữa và sẽ túm vào ở mỗi góc này. Hoặc là các bạn sẽ vừa túm ở góc này và vừa túm ở ngay chỗ cái đỉnh của, các bạn sẽ túm một hàng ở ngay chỗ cái đỉnh của cái phần vai này thì chiếc áo của chúng ta nó sẽ ôm gọn vào, nó sẽ ôm gọn vào như thế này. Thì tùy các bạn sẽ lựa chọn cho mình một cái cách móc phù hợp. Và đến đây mình sẽ tiếp tục hướng dẫn cho các bạn. Chúng ta sẽ tiếp tục lên một bính và quay ngược sản phẩm lại. Chúng ta sẽ tiến hành viền cho cái phần cổ áo. Bạn nào mà muốn cho cái cổ áo của chúng ta nó thon gọn lại thì các bạn sẽ tiếp tục viền thêm vài hàng mũi đơn nữa. Ở đây mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn cách chúng ta viền. Các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi đơn đầu tiên. Sau đó bỏ 1, 2. Các bạn đâm kim vào chân thứ ba, móc cho mình một mũi kép lên 3 bính. Quay ngược vòng trở lại vào chân bính thứ nhất, móc cho mình một mũi bông dâu. Tiếp tục đâm kim vào đây, móc cho mình một mũi kép lên 3 bính, vòng ngược trở lại mũi bính thứ ba, mũi bính thứ nhất, móc cho mình một mũi bông dâu và tiếp tục đâm kim vào đây, móc cho mình một mũi kép nữa lên một bông dâu nữa. Và một mũi kép cuối cùng, chúng ta có 4 chân kép và 3 mũi bông dâu xen kẽ vào nhau. Các bạn sẽ bỏ cho mình 2 chân đơn, móc vào chân đơn thứ ba cho mình một mũi đơn. Tiếp tục các bạn sẽ bỏ 2 chân, móc vào chân thứ ba một mũi kép đầu tiên, một mũi bông dâu, mũi kép thứ hai, mũi bông dâu thứ hai, mũi kép thứ ba, mũi bông dâu thứ ba và mũi kép cuối cùng. Bỏ 2 chân đơn, móc vào chân đơn thứ ba một mũi đơn. Cứ như vậy các bạn sẽ viền hết cái phần cổ này. Và sau khi các bạn viền xong cái phần cổ này, các bạn sẽ móc một mũi đơn nữa ở đây. Ví dụ như các bạn đang đi đến đây, các bạn đã đi đến đây, mũi đơn cuối cùng ở chỗ này thì các bạn sẽ tiến hành viền luôn xuống phần dưới này. Ở đây chúng ta có 7 mũi bính lúc nãy, các bạn sẽ móc vào đây cho mình 7 mũi đơn. Và tiếp tục móc vào đây 10 mũi đơn. Tiếp tục là 7 mũi đơn vào trong cái dây 7 mũi bính lúc nãy. Chúng ta làm khuy cho cái khuy của chúng ta nó được cứng cáp như thế này, để chúng ta cài cúc vào thì nó được nó không có bị cong vênh lên. Tiếp tục đâm kim xuống đây và móc.
Cứ như vậy các bạn sẽ viền như thế này, các bạn sẽ viền đến cuối hàng này. Thì sau khi các bạn viền đến cuối cùng này, các bạn có thể cắt sợi và chúng ta sẽ tiến hành ra ba hàng liên tiếp ở phần tay và viền tay. Các bạn sẽ tiếp tục, các bạn sẽ nối sợi vào trong chỗ cái tay của chúng ta đây. Các bạn sẽ nối sợi vào đây. Và móc lên cho mình 3 mũi bính. Các bạn sẽ lên cho mình 3 bính và móc cho mình hàng đầu tiên là tất cả là những mũi kép. Mỗi chân là một mũi kép cho cái phần cánh tay. Và chân tiếp theo thì sẽ một kép, một rỗng, một kép. Chân tiếp theo nữa sẽ là tất cả là những mũi kép. Sau đó các bạn cũng sẽ viền cái cánh tay giống như thế này. Đây. Các bạn sẽ móc lên 3 hàng liên tiếp. 1, 2, 3. Và sau đó các bạn cũng sẽ viền cái cánh tay giống như cái cách mà chúng ta viền ở cổ. Thì sau khi viền xong, các bạn sẽ nối sợi vào đây. Thì sau khi các bạn viền cánh tay xong, các bạn sẽ ráp hai cái mảnh thân này lại với nhau. Sau đó các bạn tạo một cái nút thắt cho sợi của mình và các bạn sẽ kéo sợi ở đây. Đến đây thì chúng ta sẽ thay đổi cái size kim. Các bạn sẽ chuyển sang sử dụng kim 2.25 hoặc là 2.5 cho mình. Các bạn sẽ kéo sợi qua đồng thời cả hai mảnh như thế này nha. Và lên cho mình 4 bính. Sau đó các bạn sẽ, trước tiên các bạn sẽ lên 3 bính đi và móc thêm vào cái chân này cho mình một mũi kép nữa cho nó chắc chắn cái chỗ này. Sau đó các bạn sẽ lên cho mình một bính, bỏ một chân, móc vào chân tiếp theo, một mũi kép, tiếp tục lên một bính, bỏ một chân, móc vào chân tiếp theo, một mũi kép. Giống như cái cách móc ban đầu, các bạn sẽ tiếp tục móc như vậy cho mình. Mình sẽ làm lại ở đây cho nó rõ cho các bạn xem cho dễ nè, cho các bạn dễ hình dung. Đây, đâm kim vào đây và đâm kim vào đây, 2 mũi liên tiếp nha. Xong đó tạo một nút thắt cho sợi và đưa sợi vào trong kim như thế này, kéo sợi qua, lên 3 bính và móc vào ngay chỗ đó thêm một mũi kép nữa cho nó chắc chắn. Sau đó lên một bính, bỏ một chân, móc vào chân tiếp theo, một mũi kép, lên một bính, bỏ một chân, móc vào chân tiếp theo nữa, một kép, lên một bính, bỏ một chân, móc vào chân tiếp theo nữa. Cứ như vậy, đây sẽ là hàng đầu tiên của chúng ta đi xuống cái phần thân bên dưới của cái phần tùng váy. Các bạn sẽ liên tiếp như vậy móc cho hết cái vòng này cho mình.